Yêu vợ là bổn phận, nhưng nếu có thể khiến nó nghe theo thì đó mới là bản lĩnh của con. Cha, con hiểu rồi. Sổ sách kia đã đối chiếu xong hết chưa? Vẫn còn một chút. Mùi vị khá chuẩn rồi. Em nấu vậy là tốt đấy. Phải rồi. Anh cả em đâu? Anh ấy ra ngoài gặp Hạ nhị gia nào rồi ấy? Ai cơ? Anh Trần phải không? Hạ nhị gia phải không? Phải. Tôi là Trần Đại Thuận. Mời ngồi. Hạ sơ. Thì Hoa, anh muốn hủy hoại đời em đúng không? Anh chỉ muốn em không quan tâm anh muốn gì. Đúng rồi, chúng ta từng hẹn ước với nhau. Nhưng đó là chuyện rất lâu trước kia rồi. Đúng là em không đợi anh, nhưng em không nợ anh. Nhưng em đang mắc nợ chính mình. Bây giờ em đã lấy chồng, em có cuộc sống mới của riêng mình rồi. Đây là cuộc sống em muốn sao? Anh không có ý định ép em đi theo anh. Anh chỉ muốn động viên em tiếp tục tiến lên phía trước. Hạ nhị gia, hôm nay anh hẹn tôi đến đây không phải để bàn chuyện làm ăn, mà là vì Thì Hoa đúng không? Đúng. Xin anh trả tự do lại cho Thì Hoa. Gì cơ? Để tôi đưa Thì Hoa đi. Đại Thuận, anh làm gì vậy? Anh phải cho hắn biết thế nào là lễ nghĩa liêm sĩ. Nhà họ Trần chúng tôi tuy không phải nhà giàu đức đố đổ ghét gì, nhưng tôi vẫn có thể cho cô ấy cuộc sống dễ dàng. Cả đời này tôi sẽ không bao giờ để cô ấy phải chịu đói chịu khổ. Nhưng Thì Hoa có muốn vậy không? Anh sống với cô ấy bao lâu nay? Anh hiểu cô ấy không? Anh nghĩ cô ấy chỉ là một cô gái bình thường thôi sao? Tường vách nhà anh có giam cầm nổi cô ấy không? Vậy nếu em nói em muốn rời khỏi nơi này, em muốn đi xem thế giới bên ngoài thì sao? Anh Trần, nếu anh yêu Thì Hoa thật lòng thì hãy thả cho cô ấy đi đi. Tao muốn giết mày, tôi biết không hả? Đủ rồi. Hai người ở đây cãi nhau đánh nhau, có tôi là gì hả? Là đồ trang trí sao? Tôi không cần ai thả tôi đi. Nếu tôi muốn đi, không ai ngăn được tôi hết. Tôi cũng không cần ai cứu tôi. Tôi muốn sa đọa hay tiến lên đều là lựa chọn của riêng tôi, không liên quan đến bất cứ ai cả. Cuộc đời của tôi sẽ do chính tôi làm chủ. Anh đang làm gì vậy? Ở nhà sao cũng được, nhưng ra đường phải đầy túi. Anh biết em cũng chẳng ham thích gì mấy thứ trang sức anh sắm cho em, nhưng thôi cứ mang theo đi. Nhỡ trên đường có túng thiếu thì có thể bán đi lấy ít tiền tiêu. Đại Thuận, ý anh là sao? Tính em quá hiếu thắng, quá tự tôn. Nhà họ Hạ không như nhà họ Trần, giàu có quyền thế, tay dắt mạch rừng. Đến lúc sang đó rồi, em nhất định phải biết kiềm chế. Đừng lúc nào cũng thích thể hiện, chuyện gì cũng muốn tranh giành hơn thua. Thì Hoa, tuy em là phụ nữ, nhưng đã rắn lên thì nhiều đàn ông còn chẳng theo kịp. Tục ngữ nói rất hay, cứng quá thì dễ gãy, mềm mỏng thì vô hại. Vợ chồng với nhau phải âm dương cân bằng, bù trừ cho nhau, vừa cứng rắn vừa mềm mỏng. Đến lúc đó em lấy Hà Sơ rồi, lúc cần thiết vẫn phải uyển chuyển, nhẫn nhịn. Trần Đại Thuận,
Anh có biết mình đang nói gì không? Hạ Sơ nói anh ta chờ em ở Lưỡng Lộ khẩu. Em không nói là muốn đi theo anh ấy mà. Sáng sớm mai anh sẽ đưa em tới Lưỡng Lộ khẩu. Vậy nên bây giờ ý anh là muốn đuổi em đi đúng không? Cứ coi là vậy đi. Chẳng lẽ em không muốn đi theo anh ta sao? Với hiểu biết của anh về em, dù có muốn đến đâu, cuối cùng em vẫn sẽ không đi. Vì em thấy làm vậy, chắc chắn em sẽ thấy có lỗi với anh. Thực ra anh cũng có thể giữ em lại bên anh, nhưng làm vậy thì hay ho gì chứ? Thì Hoa, thực ra anh vẫn luôn biết anh không xứng với em. Đừng nói dớ dẫn. Em là cô gái hoàn hảo nhất mà anh từng gặp. Em thông minh, tháo vát, dũng cảm. Còn anh lại chỉ là một tên đàn ông hết sức tầm thường. Đại Thuận, khắp vùng này ai mà chẳng biết lấy anh là em trèo cao. Bọn họ chỉ nhìn thấy nhà nào giàu, nhà nào nghèo. Họ hoàn toàn không biết em là báo dịch vô giá. Nếu không phải vì Thiều Trung gặp chuyện, anh sẽ không bao giờ dế tới em. Thực ra em với Hạ Sơ mới thực sự xứng đôi. Không phải vậy đâu. Đại Thuận, xin lỗi, anh mới là người phải xin lỗi. Đáng lẽ em phải lấy anh ta, nhưng anh lại cưới em. Là lỗi của em. Không thương em đã rất tốt rồi. Thiều Hoa, thật đấy. Với tư chất của anh, có thể chung sống bên em mỗi ngày. Trong khoảng thời gian này đã là trời cao ban ơn cho anh rồi. Vậy nên anh không thể tiếp tục tham lam nữa. Đại Thuận, Thiều Hoa, anh cảm ơn vì em đã cho anh biết bao ngày tháng hạnh phúc. Điều duy nhất anh có thể làm để báo đáp là đuổi em đi, cho em được tự do. Em là người thẳng thắn chân thành. Anh đoán Hạ Sơ cũng là người có tư tưởng tiến bộ. Cả hai đều là người làm việc lớn, nhưng có tránh sẽ rước họa vào thân. Vậy nên lúc cần dìm thì em phải dìm anh ta lại. Không thể lúc nào cũng lao về phía trước được, em hiểu không? Đại Thuận, Đại Thuận, Đại Thuận, Đại Thuận, mở cửa ra đi. Ban ngày ban mặt con đóng cửa kín mương làm gì hả? Cũng chẳng nói năng gì. Đại Thuận, đừng có chuyện gì đấy. Sao mà ban ngày ban mặt làm gì? Anh ấy nhức nhích rồi kìa mẹ. Có phải uống quá chén rồi không? Ban ngày ban mặt chạy chén gì chứ? Anh cả ơi, mẹ, không kéo lại trúng tà rồi. Cô mới trúng tà ấy. Vậy chị dâu cô đâu? Con không thấy. Chuyện gì thế hả? Lão gia, cha. Đại Thuận ở trong phòng, cửa cũng không mở. Ban ngày ban mặt ông bảo ông gọi thế nào nó cũng không thèm trả lời. Đại Thuận, vợ nó cũng chẳng thấy đâu. Đi tìm cho bố cái rìu. Có khi nào xảy ra chuyện không? Rồi nó. Chị dâu về rồi. Chị dâu, chị đi đâu thế? Cái nó cầm trong tay. Cầm cái gì trong tay thế? Rời đi hay ở lại?
là do em quyết định. Thì Hoa, của anh đây. Em không muốn ra ngoài kia ngắm nhìn thế giới sao? Em sẽ tự đi. Em tin một ngày nào đó em sẽ có thể dựa vào chính năng lực của mình để đi. Dù cho quá trình này có chút vất vả, có chút mệt nhọc, có chút dài lâu, cũng không sao cả. Thuận buồm xuôi gió. Kẹo hồ lô đây. Kẹo hồ lô đây. Kẹo hồ lô đây. Tới thành Bắc Kinh rồi. Nhà cửa ở đây cao thật đấy. Đường phố ở đây rộng quá. Đây là người gì vậy? Người Tây, người Tây. Đây chính là người Tây à? Người Tây sẽ đánh người đấy. Cô biết chưa hả? Bắt được cô là nấu lên ăn luôn. Ăn luôn á. Thêm cái nữa. Hay quá. Hay quá. Hay quá. Mẹ, căn nhà này không rộng bằng hồi trước. Nhưng mà dù thế nào đi nữa, cuối cùng nhà ta cũng có chỗ ổn định ở thành Bắc Kinh rồi. Còn về quy củ, không được thiếu điều nào đâu. Vợ Thành cả, cô nghe ở đây cho tôi. Nào, chị dâu, mẹ, con nghe đây. Điều thứ nhất, không có sự cho phép của tôi. Hai, cô không được tự ý bước ra khỏi ngôi nhà này dù chỉ một bước. Điều thứ hai, dù tôi có đồng ý, hai cô cũng không được ra ngoài một mình. Dù thế nào cũng phải có người đi cùng. Mẹ yên tâm. Cho dù mẹ có bảo con ra ngoài một mình, con cũng không đi đâu. Điều thứ ba,
Không được, tôi đồng ý. Không được nói chuyện với người ngoài, dù chỉ là một câu. Điều thứ tư, nếu có người ngoài đến nhà chúng ta, hai cô phải ở yên trong phòng. Điều thứ năm, hai người có việc thì tranh nhau mà làm. Đến giờ là lão gia phải có cơm ăn. Món chua ngọt này em cứ nhớ là 1, 2, 3, 4, 5. 1 muỗng rượu nấu ăn, 2 muỗng nước tương, 3 muỗng đường, 4 muỗng giấm, 5 muỗng nước. 1 muỗng rượu nấu ăn, 2 muỗng. 2 muỗng gì nhỉ? 2 muỗng nước tương. Đầu óc em thật là... Không sao, đến lúc đó chị viết ra cho em. Em không biết chữ. Thế thì chị sẽ dạy em thêm vài lần. Chị vẽ cho em nhé. Chị dâu, chị tốt với em thật đấy. Em lại đây, chị dạy em nhào bột. Nhân, 2 đồng bạc kia con tiêu hết rồi à? Thêm chút bột mì nữa, đúng vậy. Có chừng này bột thôi á. Con còn phải tự bỏ thêm mấy xu nữa đấy. Thằng hai, 2 đồng bạc phải đủ tiêu 1 tháng đấy. Đấy là ở quê. Đây là thành Bắc Kinh, thứ gì cũng đắt đỏ. Nói khó nghe chứ. Mẹ ra ngoài uống một nước lạnh thôi người ta cũng đòi tiền. Đúng là... Con có phải con lấy tiền đi làm chuyện gì khác không? Tuyệt đối không có. Nhất định là có. Mẹ không tin con thì đừng bảo con đi nữa. Con cũng kệ luôn. Lần sau mẹ tự đi đi. Mẹ tự đi thì tự đi. Mẹ nói con nói cho mẹ biết chợ đi đường nào. Mẹ, con chỉ nói một lần thôi nhé. Ra cửa rẽ trái, ra khỏi ngõ, đi về phía đông vài chục bước rồi lại rẽ trái, băng qua ngõ Sử Gia. Mẹ thấy ngã tư thiệt đi vào lối Tây Nam. Đi thêm vài chục bước nữa, vòng qua một vũng nước to, đi về hướng Bắc vài bước là tới. Mẹ, bản đồ đường đi ra chợ mẹ cần. Con vẽ xong cho mẹ rồi. Con để đó đi. Chị dâu, cô xem giúp tôi miếng vải này. Nếu làm tối thơm thì có phải hơi đơn điệu không? Mẹ xem. Mẹ hỏi con có mắt thẩm mỹ gì đâu. Sao mà thẩm mỹ bằng mẹ chứ? Con rót thêm trà cho mẹ nhé. Phí mất miếng vải này rồi. Mẹ, nào uống trà đi ạ. Trà nóng ạ. Mẹ, xin lỗi mẹ. Con trượt tay nên. Tôi nói cô bao nhiêu lần rồi. Cô nói xem cô nhìn cô có giống con dâu nhà danh giá không? Suốt ngày dụng về hậu độ. Cô nhìn đấy của tôi đi. Tôi mới thay hôm nay đấy. Mẹ, hay là mẹ đi thay cái mới. Cởi cái này ra đi. Tối nay con mang đi giặt cho mẹ. Đợi mai khô ủi xong rồi con mang trả lại cho mẹ. Cô mau đỡ tôi dậy đi. Nhân, cô xem, cô đúng là... Con cũng thật sự không ngờ tới. Thật sự không ngờ. Quả thực không ngờ tới. Vậy mà lại không nghĩ tới. Sao còn chưa dọn cơm? Mẹ vẫn chưa về. Đã mấy giờ rồi? Hay là anh ăn trước đi. Anh ăn xong thì mau đi đưa cơm cho cha già Đại Thuận. Chị dâu, tay của chị là tay của tiên nữ sao? Bánh này thơm quá. Hôm nay là tay nghề của em dâu. Cô ấy, chị dâu vậy đấy. Vậy thì vẫn là chị dâu giỏi mà. Đúng rồi, chú hai. Cửa hàng của chúng ta có xa đây không? Không xa, ở phố Phò Mã ấy. Mẹ đi đâu vậy? Đi chợ rồi. Ra ngoài lúc nào? Trời còn chưa sáng đã đi rồi. Thế thì lẽ ra phải về rồi chứ. Chợ cách đây chưa tới 3 dặm. Không phải xảy ra chuyện gì rồi chứ? Không phải mẹ bị người Tây bắt nấu lên ăn rồi chứ? Có ăn cũng ăn cô trước. Cuối cùng cũng tới nhà rồi. Tới nhà rồi. Tới. Người đâu?
Thằng hai. Thằng hai. Mẹ của con. Làm sao vậy? Nhị Thuận, suýt nữa thì con không gặp được mẹ nữa rồi. Cô đứng đó làm gì? Lấy cho mẹ một chiếc khăn nóng đi. Rốt cuộc có chuyện gì? Mẹ còn đang muốn hỏi con có chuyện gì đấy. Mẹ muốn cho con 2 cái bạt tay thật đấy. Con vẽ cho mẹ cái gì vậy hả? Bản đồ từ nhà tới chợ chứ còn gì nữa. Tôi đi theo bản đồ của nó. Càng đi càng hẻo lánh. Càng đi càng xa. Càng đi càng không thấy bóng dáng ai. Tôi đi tới nỗi kinh hồn bạt vía. Tôi nghĩ đến nước rẻ rồi. Nhiều rẻ thì mẹ ơi. Một thằng Tây đi tới còn nói chuyện với tôi nữa. Tôi người Tây ăn thịt người đó. Phải làm tôi hết hồn. Tôi liền 3 chân 4 cẳng bỏ chạy. Chạy tới mức rơi cả giày mà không biết. Tôi dốc hết sức. Tôi nói cô biết tôi chạy một mặt về nơi có người. Sau đó tôi tình cờ gặp một người. Từ người đó nói với tôi rằng bà đang đi ngược đường cả rồi. Vậy mẹ đã đi đâu vậy? Tôi có biết đâu. Mẹ về kiểu gì vậy? Nhớ dẫn. Mẹ nhớ tên con ngõ nhà chúng ta. Mẹ cứ dựa vào đó mà đi. May mà mẹ nhớ. Mẹ nói cho con biết. Mẹ cứ dựa vào đó. Mẹ đã trở về như vậy đấy. Mẹ mệt chết mất. Mẹ chịu khổ rồi. Phải đó. Mệt chết đi được. Nhị Thuần, đều tại con. Tự mẹ đi ngược lại còn trách con. Con cố ý vẽ ngược tấm bản đồ đó. Con cố ý khiến mẹ không tìm được cái chợ đó. Không, mẹ lấy bản đồ đó ra đây xem nào. Bản đồ mất rồi. Mẹ cũng chẳng biết mất lúc nào. Vậy mà mẹ còn trách con. Thật là... Được rồi, chú hai. Mẹ nói sao thì là vậy. Bà ấy ngốc thì có. Ăn xong chưa? Ăn xong rồi thì mau đi đưa cơm cho cha và mọi người đi. Còn chưa đi đưa cơm sao? Con lại mẹ gì vậy? Cha con đang chờ cơm đó. Thì con đợi mẹ mà. Mau đi. Cha con đang chờ cơm đấy. Ngốc thật đấy. Đừng đứng đó nữa. Đi lấy tẩu thuốc cho tôi. Tôi muốn hút một hơi. Lại đây. Tôi nói cô nghe. Cái thằng Nhị Thuận này, nó cố ý đó. Nó muốn tôi không tìm được cái chợ kia. Vậy thì cái nhà này chỉ có mình nó có thể đi chợ. Như vậy thì mỗi ngày nó có thể ăn 2 đồng bạc của tôi. Chú hai. Chắc không phải đâu. Cô không biết sao? Mấy năm đầu nó giúp việc ở hiệu thuốc. Chính vì sổ sách không rõ ràng, tay chân suốt ngày tái máy, nên lão già mới đuổi nó về để nó tự kiểm điểm. Tôi nói với cô chuyện này làm gì chứ? Mẹ, vậy ngày mai vẫn là mẹ đi chợ sao? Cô thấy hôm nay tôi còn chưa đủ kinh hãi sao? Vậy thì để chú hai đi vậy. Không được. Gia đình giàu có tới đâu cũng phải lụng bại trong tay nó. Nhưng giờ gạo, bột mì, dầu của nhà ta cũng chỉ đủ cho hôm nay thôi. Phải làm sao đây? Hay là ngày mai để con đi thử xem, con mua. Cô không thể đi chợ được. Cô không ở nhà thì ai nấu cơm, ai làm việc nhà? Em dâu làm được mà. Cơm nó nấu dở lắm. Cô nuốt được à? Mẹ không biết đấy thôi. Tôi giờ tay nghề nấu nướng của em dâu khá lắm. Hôm nay Nhị Thuận còn khen em ấy nữa. Phải đó, mẹ. Chị dâu đã dạy hết món tủ cho con rồi. Con làm được mà. Mẹ, theo lý mà nói, cưới 2 cô con dâu về nhà rồi thì mẹ cũng nên hưởng phúc thôi. Mẹ, hay là ngày mai cứ để con đi thử xem. Nếu con không làm được thì chúng ta nghĩ cách khác. Vậy được. Ngày mai cô đi thử xem. Hay quá. Lại lần nữa đi. Hay quá. Xin nhường đường.
Các phu nhân và tiểu thư trong những dinh thự kia đều chỉ đích danh muốn may viền thế này, đều học theo chúng ta đấy. Vậy lần sau tới Thọ Đức ký may đồ, phải bảo họ giảm tiền công. Có lý. Đại Thuận, sao em lại tới đây? Mẹ bảo em đi chợ, nên em tiện đường tới thăm anh. Sao em lại tìm được nơi này? Chú Hai nói với em về phố Phò Mã, em liền đi tìm. Cuối cùng tìm tới đây. Em nói xem, em đã có thai rồi mà vẫn chạy khắp nơi, em không mệt sao? Em không mệt. Đây là gì vậy? Đây là báo. Báo? Dùng để làm gì? Dùng để làm gì sao? Thứ này hữu ích lắm. Em xem, trang này đều là những chuyện lớn, như ai lên nắm quyền ở đâu đánh trận. Trang này là phần bình luận, phân tích rất rõ ràng sự phải trái, đúng sai của những chuyện lớn này. Bên này là quảng cáo bán hàng, cho thuê nhà gì đó. Cái này là gì? Đây là bút máy. Bút máy cũng có thể viết chữ sao? Được chứ, anh nghe nói em chỉ cần biết dùng bút lông thì sẽ dùng được bút máy. Em còn có thể mang nó theo bên mình đến bất cứ đâu. Tiếc là anh cũng chưa từng dùng. Thú vị thật đấy. Những loại thuốc pha sẵn này làm theo phương thuốc nào vậy? Đều là phương thuốc do tổ tiên truyền lại. Nhà anh à không? Triệu thuốc Trần Ký nhà ta không có phương thuốc của riêng mình sao? Triệu thuốc Trần Ký chúng ta chịu thiệt ở phương diện này đấy. Không có thuốc pha sẵn độc quyền. Vậy nên chuyện làm ăn vẫn luôn bình bình. Cha cũng vì chuyện này mà sầu muộn. Chủ tiệm Trần, viên mật của tôi điều chế xong chưa? Điều chế xong rồi. Anh Châu, anh đợi chút tôi đi lấy cho anh. Được. Anh Châu, chào anh. Chào cô. Tổng cộng là 4 tệ 2 hào. Anh đưa 4 tệ là được. Cảm ơn cô, anh khách sáo rồi. Nếu trong phủ còn cần gì thì cứ việc căn dặn. Anh Châu, viên mật mà anh cần đã loại bỏ hết yếu tố khô nóng, cứ yên tâm sử dụng, anh nhọc lòng rồi. Anh Châu, khí suy thì phối hợp với cái ở trên, huyết suy thì phối hợp với cái ở dưới. Nếu khí đều suy thì dùng cả hai là được. Tôi nhớ rồi. Vợ anh tốt thật đấy. Cô ấy lại giới thiệu cho tôi một vài thứ tốt để uống kèm với viên mật, chuyện nên làm mà. Tôi đi nhé. Anh đi thông thả. Đi thông thả nhé, anh Châu. Em giỏi vậy sao? Chỉ trong chốc lát mà em đã bán được mấy loại thuốc bổ đắt đỏ nhất này. Đúng vậy. Sao em làm được thế? Em chỉ hỏi anh ấy sao lại đặt làm viên mật. Anh ấy bảo người nhà không khỏe. Em bảo những viên mật này chỉ chữa được phần mộng. Nếu phối thêm mấy thứ kia, không chỉ chữa được tận gốc, còn có thể đạt hiệu quả gấp đôi, tiết kiệm được khối tiền bồi bổ cả năm. Anh ấy tính xong thì mua hết. Thiều Hoa, em biết làm ăn thật đấy. Những điều này đều do ông nội dạy em. Thật đó, em thật sự rất giỏi. Em biết không, mấy món thuốc bổ này bọn anh bán mãi không được. Anh và cha định bán cắt lỗ luôn rồi. Em giỏi như thế, hay anh cho em đến hiệu thuốc phụ giúp mỗi ngày đi. Chuyện này không được. Tại sao? Anh không muốn em vất vả quá. Em không vất vả. Hiệu thuốc mà bận thì em còn chẳng có thời gian mà uống nước ấy. Nhưng em thấy rất thú vị. Ở thành Bắc Kinh này chẳng có mấy hiệu thuốc dùng nữ phụ việc đâu. Trên báo còn viết đấy thôi. Bây giờ ngân hàng cũng dùng nữ quản lý sổ sách rồi. Sao hiệu thuốc lại không thể dùng nữ phụ việc chứ? Đại Thuận, anh xem, nếu em có thể đến hiệu thuốc phụ giúp mỗi ngày, chúng ta có thể cùng đi đi về về rồi. Thế cũng phải, đúng đấy. Anh còn được gặp em mỗi ngày nữa. Thế không tốt sao? Tốt chứ, tất nhiên là tốt. Vậy anh đồng ý với em đi. Anh đồng ý cũng vô ích, phải cha đồng ý mới được.
Mấy giờ rồi mà giờ mới về? Cô lang thang ở đâu vậy hả? Mấy hôm trước tôi đã dặn cô rồi, cô phải ra dáng con dâu nhà danh giá. Mới ra ngoài có mấy hôm lại sinh ra cái tật này. Mẹ, con về muộn. Đây là tiền lẻ hôm nay con thối gì được. Mới cách có một ngày mà mua nhiều thức ăn thế này. Thành Bắc Kinh này lại rẻ thế rồi cơ à. Mẹ à, cái này còn tùy chỗ. Chỗ Nhị Thuận nói đúng là rất đắt. Con bèn hỏi thử người khác, rồi tìm chỗ khác. Đường xa gấp đôi, nhưng giá cả cũng rẻ hơn ít nhất một nửa. Vậy nên con mới về muộn. Không sao, không sao. Biết vậy là được rồi. Con chưa ăn mấy thì ăn đi. Đủ món rồi, chị dâu vất vả rồi, ăn không nổi, không muốn ăn lắm. Mẹ, mọi người ăn đi. Con về phòng trước, con sao vậy? Không khỏe à? Đại Thuận, không sao. Không sao đâu mẹ. Con ốm mà, không sao. Không ạ. Mẹ à, chắc mấy hôm nay con mệt quá thôi. Dạo trước còn khỏe như dâm mà, sao mấy hôm nay lại mệt đến thế? Mấy ngày nay cha đi vắng, một mình con trông hiệu thuốc. Dược liệu đặt trước đó cũng giao tới. Có thứ phải ngâm, có thứ phải rửa nước, có thứ phải nghiền, cắt miếng. Còn phải trong tiền sảnh nữa, sao không mệt được? Thế mà lô dược liệu kia con mới xử lý được gần một nửa. Con xem, một mình con làm bao nhiêu việc, chẳng phải còn 2 giúp việc sao? Mẹ đừng nhắc nữa. Một người bảo nhà có việc, một người bảo ốm. Nhị Thuận, thế này nhé, mai con đến hiệu thuốc, sắp xếp gọn gàng lô dược liệu kia nhé. Mẹ, con ho mấy hôm nay rồi, vừa mới đi khám. Thầy thuốc dặn đừng ra mồ hôi, cũng đừng cảm lạnh. Thầy thuốc nói thế à? Lát nữa sắc thuốc cho tôi nhé. Mẹ, con cũng nói trước nhé, để con không làm được đâu, con đang mang thai, không thể quá mệt. Mấy đứa đều không giúp được, vậy trơ mắt nhìn Đại Thuận mệt chết à? Mẹ à, thực ra chuyện này chỉ cần bỏ ra chút tiền, thuê thêm 2 người nữa là được. Nói thì dễ lắm, tiền đó ở đâu ra chứ? Mẹ à, không sao, chắc nửa tháng nữa là cha về rồi. Con ước chừng sức con còn cố thêm được nửa tháng. Nửa tháng thì chẳng phải con. Cô mai cô ra hiệu thuốc phụ giúp đi. Mẹ, không cần đâu. Mẹ để Thiều qua ở nhà đi, để cô ấy nghỉ ngơi. Vậy sao được, nhiều việc thế kia. Lỡ cô ấy trèo lưng thì con sốc lắm. Làm gì mà yếu ớt thế được. Hồi tôi mang thai Đại Thuận, tôi sắp sinh rồi, mà bà nội cô còn bắt tôi ra đồng làm việc đấy. Cứ quyết định vậy đi, mai cô đi. Ăn thêm miếng nữa. Đại Thuận, con phải ăn nhiều vào. Đừng diễn nữa, không ai xem nữa đâu. Không ai xem thì tốt. Sao vậy? Lại đây. Em lại buồn nôn mà. Sao anh lại quên mất chuyện này chứ? Mấy hôm trước anh thấy em cứ buồn nôn, không ăn được gì, nên đã nhờ người đến chỗ thầy Ung Phùng Xuân xin bài thuốc. Dùng bạch trục gừng khô, bán hạ hồng bì và hậu phát tốt nhất, để làm túi thơm điều khí, chống buồn nôn cho em. Đỡ hơn rồi chứ? Cái này tự anh khâu à? Phải, anh khâu đấy. Nhìn mũi kim là biết ngay. Có phải khâu hơi dụng không? Đại Thuận, cảm ơn anh. Để anh đeo cho em. Không sao, tự em đeo được. Cảm ơn gì chứ? Thiều Hoa, em vất vả rồi. Không vất vả. Đại Thuận, chúng ta làm thêm một lô túi thơm thế này đi. Anh xem, như vậy không chỉ bà bầu nôn ngén, mà những người xây tàu xe, say nắng cũng dùng được.
Em xem em đã thế này rồi mà còn chăm chăm nghĩ cách kiếm tiền nữa. Em không thể nghỉ ngơi cho tốt sao? Em làm để tạo phúc cho dân mà. Được rồi, nghe em hết được chưa? Cháu biết xem dược liệu không? Cháu muốn học. Được. Vậy ông dạy cháu nhận biết dược liệu trước nhé. Chủ tiệm. Chào cô. Chào anh. Tôi giúp được gì cho anh không? Tôi đã đi mấy hiệu thuốc đều bảo không bốc được đơn thuốc này. Cô xem cửa hiệu của cô bốc được không? Anh ngồi đợi một lát. Đại Thuận có khách đến bốc thuốc. Trong đơn có một vị thuốc đòi hỏi phải dùng xạ hương dân nam. Chỗ chúng ta có không? Xạ hương dân nam đắt lắm, 20 đồng bạc một chỉ. Cha không nhập. Chúng ta chỉ có xạ hương tứ xuyên. Em hỏi thử khách xem xạ hương tứ xuyên được không? Nếu không được thì mời khách đến hiệu khác vậy. Được. Xin hỏi anh tên gì? Tôi họ Trương. Anh Trương, mời ngồi. Anh Trương, đơn này của anh buộc phải dùng xạ hương dân nam sao? Đổi sang xạ hương tứ xuyên được không? Thầy thuốc bảo xạ hương dân nam tốt nhất. Được, không thành vấn đề. Đơn này chúng tôi bốc được. Chỉ là anh phải chờ một lúc. Anh muốn ngồi đây chờ uống chén trà hay để lại địa chỉ cho chúng tôi? Chờ bốc xong chúng tôi sẽ giao đến phủ cô anh. Vậy thì tốt quá. Vậy tôi để lại địa chỉ cho cô nhé. Được. Tiểu Thạch Đầu, nào đưa bút mực cho anh đây. Dân. À phải rồi, đơn thuốc này cô tính giá cả thế nào? Theo giá quy định hiện tại, xạ hương dân nam là 20 đồng bạc một chỉ. Nhưng do hiệu thuốc chúng tôi không có hàng sẵn, làm lỡ thời gian của anh, nên tính anh 18 đồng bạc một chỉ. Thế thì tốt quá. Giờ tôi ghi lại địa chỉ cho cô. Đây. Được. Anh Trương cứ yên tâm, trong vòng 1 canh giờ sẽ giao tới. Vậy tôi về nhà yên tâm đợi đây. Được. Tạm biệt. Anh đi thông thả. Tiểu Thạch Đầu, gần đây có hiệu thuốc nào bán xạ hương dân nam không? Cái này phải hỏi cậu chủ. Mau đi hỏi đi. Dân. Thì Hoa, em hồ đồ rồi à? Xạ hương dân nam chúng ta mua 20 đồng, bán cho người ta 18 đồng. Em đâu có hồ đồ. Nhưng chúng ta đâu thể chịu lỗ để bốc thuốc cho khách chứ. Vì em muốn kiếm nhiều tiền hơn. Ý em là sao? Ông nội từng nói với em một câu: chỉ cần khách bước vào cửa thì không thể dễ dàng đẩy họ ra. Nhưng chúng ta không có vị thuốc này, thế nên chúng ta phải sang hiệu khác điều phối hàng. Điều phối hàng thì được, nhưng không thể tính tiền như vậy. Chúng ta có thể không lời, bán đúng giá cho khách, nhưng không thể chịu lỗ được. Đại Thuận, anh đừng nôn nóng. Em từ từ nói với anh chuyện này. Anh đâu có nôn nóng. Anh chỉ cảm thấy em tính thế lỗ thôi. Anh ngồi đi, ngồi đi. Ông nội còn từng nói với em, những hiệu thuốc thông thường chỉ có thể làm ăn trong vòng 3 dặm. Nhưng hiệu thuốc giỏi thật sự có thể làm ăn đến mấy chục, mấy trăm, thậm chí cả mấy ngàn dặm. Muốn mở rộng việc làm ăn, thứ nhất phải có phương thuốc bí truyền mà hiệu khác không có.
Thứ hai, phải có dịch vụ hiệu khác không có. Hiện giờ hiệu thuốc Trần Ký chúng ta không có phương thuốc bí truyền, nên chỉ có thể dốc sức vào dịch vụ thôi. Nhưng làm ăn lỗ vốn thế này thì gọi gì là dịch vụ chứ? Phải, đơn thuốc này quả thực chúng ta đã lỗ 2 đồng bạc, nhưng đã để lại cho vị khách đó ấn tượng rằng thuốc mà nơi khác không bốc được, hiệu thuốc Trần Ký chúng ta đều bốc được, mà giá lại còn rẻ nữa. Em tin lần sau anh ta sẽ lại đến, cũng sẽ thường đến, không chừng còn quảng bá giúp hiệu thuốc chúng ta nữa. Việc này 20 đồng bạc cũng không đổi được đâu. Nghe em nói vậy cũng có lý đấy. Còn nữa, vị khách kia ăn mặc lịch sự. Anh xem địa chỉ này đi. Ngõ Nam La Cổ. Dù em mới đến Bắc Kinh chưa lâu, nhưng em biết người ở đó đều không giàu thì sang. Nếu chúng ta có thể nhân cơ hội giao thuốc lần này tìm ra bước đột phá, Đại Thuận, cái này 200 đồng bạc cũng không đổi được đâu. Những chuyện này cũng do ông nội dạy em à. Những chuyện này là em tự nghĩ ra đấy. Sao em giỏi thế? Vì em là Giữ Thiều Hoa mà.